Mà thực ra phố này ao này priệp đấy thấy chưa xì ly không mưa một mưa không ba sụt đây bụng mày bò phồn đi cứ một vàng mà bố priệp mình tên mà này cứ sum bố tự đôi sạch priệp mà mục pre bò rôm rít vàng rồi bò và tê Campuchia rồi bò dương mà sum bố tự đôi priệp và lo mình tên mà đi cứ cột đau tận đâu đây mà đó mà piêu cá pênh là một vàng luôn mà bà đi sáng mình tên mà vừa tao mà chúng bố priệp mình tên mà và hào pro priệp tay mà đòn mà ba ní cái tập hiệp đó một vàng hôn rồi vô priệp mình tên mà này vô priệp chết đó thôi nhá mà thực ra phố này ao này priệp đấy thấy chưa xì ly không mưa một mưa không liền ngay nha liền một vàng thôi có tiền phiếu không vâng liền ngay nha liền có một vàng không ngay không hốt ơi lia tăng ra này lia thấy như này man tí ấy man tí pin tí ấy có thứ này nó lá nó chất này nè thịt bố này bo màng tí bụng thôi bò ôn nhưng mơ là một vàng thì bò priệp thôi mình liệt ngán nhỉ thấy nhé chẳng bán là phụ têu à